Rồi, hello các bạn. Bài lab hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cái mô hình của một cái website hiện đại bây giờ ha. Thì website bây giờ nó sẽ tách ra làm front-end và back-end. Nó không giống như hồi xưa nữa. Lúc hồi xưa thì cái khái niệm mà front-end và back-end là nó rất là mơ hồ ha. Cái thời mà mình học về cái PHP, MySQL thì mình sẽ không thấy rõ được cái front-end và back-end. Thì cái website sau này nó sẽ tách lớp ra, nó sẽ chia ra front-end và back-end. Thì front-end và back-end nó sẽ nói chuyện với nhau qua một cái ngôn ngữ về API ha, và nó sẽ sử dụng cái data JSON để nó nói chuyện với nhau. Ngay cả giữa back-end và database bây giờ nó cũng có hướng theo cái kỹ thuật là dùng API để nó query và nó lấy dữ liệu. Chứ mình không còn phải viết những cái câu lệnh SQL để query giống như hồi xưa ha. Hồi xưa thì mình phải viết những câu lệnh, thì bây giờ mình chỉ dùng API. Còn cái câu SQL nó sẽ do cái nền phía sau nó tự sinh ra để nó nói chuyện với database. Bài lab của mình thì mình sẽ sử dụng cái phần mềm VMware Workstation để mình tạo ra hai cái máy ảo. Một cái máy ảo đóng vai trò là web server cộng với lại front-end, và một cái máy ảo còn lại sẽ đóng vai trò là back-end và DB ha. Ở thực tế thì mình sẽ tách cái database ra một máy riêng, nhưng mà trong bài lab này thì mình sẽ gộp chung vô nó với lại back-end cho mình dễ làm ha. Với lại tiêu chí của mình sau khi học xong cái bài lab này thì mình sẽ hiểu front-end, back-end, cách nó gọi API và nó quản lý API như thế nào ha. Đầu tiên thì hai cái con server máy ảo này thì mình sẽ cài cái Ubuntu bản 2204, và cái card mạng mình sẽ để ở chế độ NAT. Tại sao mình để ở chế độ NAT? Tại vì là để mấy bạn có thể cấu hình cái lớp địa chỉ IP giống của mình để bài lab nó đơn giản, nó dễ làm hơn. Còn mấy bạn để chế độ RISC thì nó sẽ đi theo cái card mạng, thì mình không có chỉnh được cái lớp IP cho giống như bài lab. Thì để chỉnh được cái lớp IP cho giống với mình á, thì mấy bạn vào cái chỗ này ha, Virtual Network. Mấy bạn chọn vào cái card NAT. Rồi ở đây nó bắt mình phải trên cái setting ha, yes. Rồi mình chọn lại card NAT nè. Đây, các bạn có thể chỉnh lại cái subnet IP này cho giống của mình. Thì khi mình làm bài lab thì nó đi theo thì nó sẽ đỡ tốn công hơn, không cần phải chỉnh sửa gì nhiều trong các câu lệnh của bài lab ha. Thì hiện tại mình đang để là 192.168.93.0, subnet mask là 3 con 2.55 ha. Ok, ở đây mình đã tạo sẵn một cái máy ảo Ubuntu. Thì mình sẽ tiến hành mình clone cái máy ảo này ra thành hai cái máy ảo, tiến hành clone ra. Rồi cái máy đầu tiên mình đặt là front-end đi ha. Ok, mình clone cái máy tiếp theo, mình đặt nó là back-end ha. Okay. Rồi bây giờ mình sẽ cho mấy bạn coi cái cấu hình của máy ảo mình ha. Ở đây nó có rồi. Đây, bộ nhớ là 4 ổ cứng là 20 pi, và sử dụng cơ chế NAT. Rồi đây là hai cái máy ảo mình vừa clone ra. Ok ha. Rồi bắt đầu mình sẽ start cái máy front-end lên trước. Ở đây mình sẽ sử dụng cái phần mềm Remote Engine này để mình SSH vô trong hai cái máy ảo để mình dễ làm ha. Ok, bây giờ mình sẽ mở cái bài lab lên. Đây, bài lab này mình sẽ để link download ở trên cái description của cái video ha. Rồi mô hình bài lab này là mình sẽ dùng cái dự án e-commerce.
Thì cái dự án này nó ở trên internet nó có rất nhiều, thì mình cũng là người mình download về, mình cài đặt rồi mình chỉnh sửa lại cho nó phù hợp với bài lab của mình. Thì khi mà mấy bạn download về á, mấy bạn dựng lên á, thì mấy bạn dựng được frontend và backend nó chạy độc lập với nhau, nó không có kết nối lại được với nhau, tại vì nó sẽ bị lỗi API giữa kết nối giữa frontend và backend. Thì khi mà mình trước khi mình làm cái bài lab này mình đã cũng thử, thì mình thấy nó gặp rất là nhiều lỗi, thành ra mình phải bỏ một thời gian ra để mình fix những cái lỗi đó, thì mình mới làm ra được cái bài lab này cho mấy bạn ha. Thì khi mà mình mô phỏng bài lab sau những cái bài sau, thì các bạn sẽ thấy là nó có những cái lỗi và cách fix như thế nào ha. Ok, thì bây giờ cái bài lab này, cái phần frontend và backend, thì backend mình sẽ dùng cái Spring Boot ha, còn frontend mình sẽ dùng bằng Vue, SVN mình sẽ dùng Postgres ha, và Nginx là mình sẽ cấu hình cho nó thành là web server. Rồi, cái mô hình của mình là mình sẽ có hai cái máy ảo, một cái máy frontend mình sẽ đặt IP là 93.111 ha, và cái máy backend mình sẽ đặt IP là 93.112. Rồi ok, thì cái luồng traffic của mình nó sẽ đi như thế này. Thì bây giờ cái việc đầu tiên của mình là mình phải đặt tên hostname cho cái máy và cái IP cho nó đúng theo cái mô hình mình đã nói ban đầu ha, là cái máy frontend sẽ là 93.111 và cái máy backend là 93.112 ha. Mình nói tắt ha, cho mấy bạn cho nhanh ha, với thực tế nó là cái số đầu là 192.168 ha, nó sẽ như thế này nè. Ok, rồi bây giờ mình sẽ đặt tên cho cái máy frontend trước ha, để coi cái máy tag lên trong chưa. Rồi máy frontend đặt lên rồi. Ok, mình sẽ qua đây mình report lên nó. Rồi mình sẽ tiến hành đặt tên ha. Mấy bạn cứ theo thứ tự trong đây có sẵn mấy câu lệnh, mấy bạn có thể copy. Rồi hostname set hostname frontend lên 111. Ok, mình lưu lại ha. Rồi sau khi lưu lại mình sẽ reboot hết. Mình sẽ down luôn để mình start snapshot nó. Okay. Shut down. Rồi bây giờ mình sẽ bật cái máy backend lên ha. Rồi, trong khi cái máy backend nó đang khởi động lên thì mình sẽ snapshot máy này ha. Snapshot để coi việc gì thì mình còn run back lại được. Rồi ok, sau khi snapshot thì mình cũng start lên. Rồi bước tiếp theo mình sẽ đặt hostname và cái IP address cho cái máy backend ha. Ok, mình qua đây mình đi connect lại. Vẫn là 9393 nha. Tại vì 9393 là cái máy ảo chính á. Mình là để mình clone cái mấy cái ảo phụ này nè. Rồi bây giờ mình sẽ đặt cái này là backend. Hostname. Một, hai. Lưu lại. Mình cũng shut down để mình tắt snapshot nha. Rồi share snapshot đó. Rồi mình stack luôn ha. Ở đây mình sẽ chỉnh lại máy frontend này là 112 111 chứ 111. Đi rồi vô một máy vô máy này lên chưa. Rồi ok, như là mình đã làm xong được cái bước chuẩn bị ha, chuẩn bị về cái name và cái IP. Rồi bây giờ trên cả hai máy mình sẽ chạy lệnh này để mình upgrade nó ha, và mình cài cái tool unzip luôn. Okay. Copy cho nhanh
Cái này mình chạy trên cả hai máy nha, cái mình bát lên trên hai máy cho nó nhanh. Một máy nè, hai máy nè. Rồi trong khi nó cài thì mình sẽ qua coi làm tiếp. Rồi hết cái file này thì front-end phải pin được back-end ở IP 112 ha. Rồi tiếp theo sẽ là gì? Rồi qua cái file kế tiếp. Tiếp thì là mình sẽ cấu hình backend và database. Và cái file này thì mình chỉ làm trên cái máy 112 thôi ha. Rồi coi xong chưa? Chưa xong. Thì trong lúc nó chạy thì mình nói sơ một chút. Ở đây thì mình sẽ cài cái gói Java version 17 và Maven ha. Maven là cái gói để compile với lại build cho cái dự án Spring Boot ha. Rồi khi mình edit cái video thì mình sẽ tua nhanh những cái khúc mà download và cài đặt này. Cái video nó ngắn lại một chút. Rồi sắp xong rồi. Ok. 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 Rồi để mình thử coi. Mình 268.13.11.2. Rồi thành công ha. Bên đây mình minh ngược lại coi sao ha. Chắn là thành công thôi. Rồi xong. Rồi bây giờ mình bắt đầu cái file 1 này ha. Rồi bây giờ mình sẽ cài cái này. Backend đúng không? Rồi mình tạm thời mình quên cái máy frontend này ha. Mình nhớ chọn đúng máy backend. Rồi. Đây là hai câu lệnh để mình kiểm tra cái version của cái Java và cái Maven mình cài đặt. Copy cả hai luôn cũng được. Ok. Bạn nào từng là IT ha, bây giờ mình chuyển qua mình tìm hiểu về DevOps thì mình cần phải hiểu frontend là gì, backend là gì. Tuy là mình không có lập trình nhưng mà mình phải hiểu được cái bao quát bên ngoài để mình dựng lên cái server cho mấy bạn dev có chỗ để làm việc ha. Và mình sẽ quản lý cái server đó. Đó là cái công việc của DevOps ha. Thì trước đây mình cũng là IT admin và IT network. Thì mình cũng dành thời gian mình tìm hiểu thêm về DevOps và Cloud. Thì càng nhiều kiến thức thì cái con đường tương lai mình nó càng rộng mở. Cái mức lương mình nó cũng sẽ được cải thiện rất là nhiều. Mình sẽ cố gắng ra các video làm những bài lab liên quan tới DevOps cho mấy bạn nào mà mới tìm hiểu thì cũng có cái giá trị ha, có thông tin hữu ích cho mấy bạn. Đây mình nói thêm là ở đây là cái máy server này, máy server để ở trên công ty của mình. Hiện tại mình đang ở nhà, mình sẽ remote lên cái máy server này để cái máy server này nó mới đủ mạnh để mình làm lab, làm máy ảo. Thì những bài sau có những bài mình sẽ dùng cả 7-8 cái máy ảo lần, rất là nhiều, rất là tốn tài nguyên. Như cái máy server này hiện tại là nó đang là 32 GB và một TB cứng. Rồi ok, mình sẽ kiểm tra cái version của Maven và Java mình vừa cài ha. Rồi đây mình sẽ thấy cái version Java là version 17 ha, Maven là 3.6.3. ok. Bước tiếp theo mình sẽ cài cái SQL Server ha. Rồi mình ghi copy ba câu lệnh này, dán vô. Câu lệnh này enable này để mỗi khi mà mình reboot lại server thì cái switch này nó vẫn tự động nó sạc.
Câu lệnh làm câu lệnh mình xả cái service của cái SQL Server này ha. Rồi khi mình cài cái SQL Server này thì nó sẽ tự tạo cho mình một cái user tên là Portrait luôn ha. Đây mình sẽ kiểm tra coi có cái user đó trên máy hay không. Đây cái user ở đây ha. Đó, user đây nó đã tạo ra cho mình sẵn vậy ha. Rồi bây giờ mình sẽ đặt cái password cho cái user này, để trong bài lab thì mình đặt 1234 cho nó lẹ ha. 1234 1234. Rồi tiếp theo mình sẽ cho cái user project này có cái quyền trên mọi host ha, và có thể chạy bằng lệnh sudo. Để làm được điều đó thì mình sẽ dùng lệnh vsudo để mình thêm cái một dòng này vô ha. Vsudo. Rồi, ở đây bạn sẽ thấy một cái dòng mẫu của nó là của thằng root nè. Đó. Thấy không? Bây giờ mình copy mình dán này vô. Đó. Ok. Mình sẽ bấm Ctrl O để mình write đó ha. Ctrl X để exit. Rồi. Okay. Tiếp theo. Rồi mình sẽ tạo database và user password của cái truy cập vô cái database đó ha. Bây giờ mình sẽ chuyển qua cái user này. Ok, các bạn thấy là nó sẽ chuyển qua rồi không, nó không còn là root nữa. Đó. Ok ha. Rồi chạy cái lệnh này để truy cập vô cái database. Ok. Đây câu lệnh này mình sẽ tạo ra một cái database tên là e-commerce ha. Và một cái user có password cũng là e-commerce luôn. Và mình gán quyền cho cái user e-commerce này ở trên cái database tên là e-commerce luôn ha. Và nó sẽ là owner. Rồi ok, sẽ copy. Sự quy này là để mình thoát ra. Đấy. Rồi. Tiếp theo là mình sẽ cho phép cái tài khoản e-commerce này login vô DB ha. Rồi mình sẽ sửa cái file này. Đấy, 1234 hồi nãy mình tạo password cho. Rồi mình sửa chỗ bia ha. Vậy mình sạch cái bia này nằm đâu? Đây. Nó sẽ kêu mình sửa chỗ nào? Local on bia thành MD5. Local on bia MD5 ở đây. Rồi lưu lại ha. Rồi khởi động lại cái service của cái database này ha, của SQL Server. Ok, restart. Rồi câu lệnh này mình test coi cái user e-commerce này nó có login được vô trong cái database không ha. Đẹp. Rồi password cái này là cũng là e-commerce ha, hồi nãy mình đặt đó rồi ok, nghe thành công ha. Rồi mình thoát ra security. Rồi bây giờ mình sẽ download cái source code của cái e-commerce backend về ha. Đây cái đấy mình đã đẩy lên trên cái GitHub của mình, thì mấy bạn cứ chạy như thế này để lấy nó về ha. Rồi mình show ra coi có cái gì ha. Rồi đã download về được cái folder là Java Spring Boot ha. Rồi mình CD vô đây luôn. Rồi ok, rồi đây là cái source code mình đã download về. Ok, mình CD vô hay sớm ha, mình thoát ra
Để mình chạy cái thủ lĩnh, mình check cái owner cho cái thư mục này ha. Ở đây mình sẽ thấy nè, là cái thư mục Java này nó đang thuộc quyền của user root và cái root ha. Mình sẽ chuyển thành user của FPL ha. Chạy thủ lĩnh này rồi bạn thấy là nó sẽ chuyển qua rồi ha. Chuyển qua rồi. Và lúc này mình sẽ cd vô đó ha, cd vô. Rồi đây là cái cấu trúc của cái cây thư mục của cái dự án của mình ha. Đó, nó có folder suite, còn nó có main, có Java và có một số cái file trong đó ha. Đó, đây là cấu trúc. Rồi thì cái cấu trúc này thì các bạn sẽ tìm hiểu thêm trên Google để mình biết coi là cái folder này có tác dụng gì, những cái file này làm gì ha. Ở đây trong bài lab này mình sẽ không nói sâu vào đó, cái này thì mấy bạn tự tìm hiểu được ha. Rồi để xem được cái folder dạng cây như thế này thì mình sẽ cài thêm cái gói tree này ha, cài thêm gói này. Clear đi, nó chống màn hình chữ tree nè. Đó, mình thấy không, nó show là cái cây dạng cây thư mục đó. Rồi thì cái này mấy bạn muốn cài không cài thôi ha, có thể cài hoặc không cài cái tool này. Rồi bây giờ mình kiểm tra coi cái bọt của cái FPM server mình nó có mở ở cái bọt 5432 chưa ha. Mình sẽ chạy cái link này. Rồi ở đây mình sẽ thấy nó hơi bị rối đúng không, tại vì nó bị cái màn hình này nó nhỏ quá, nó bị nhảy dòng. Đó, các bạn thấy là 5432 nè ha. Đó, listen ở localhost ha. Thì do cái backend và database mình cài chung trên một máy thì mình không quan tâm cái phần này ha. Nếu mà database mình cài riêng một máy thì trên cái máy database mình phải chỉnh lại cái phần này cho nó listen ở anywhere ha, nó phải là 0.0.0.0 thì mới đúng. Còn bài lab này thì mình đang gộp chung bên ra, mình không cần chỉnh. Thì ở đây các bạn thấy là nó hơi khó nhìn, thì mình có thể thêm phía sau là let's shift f hả ta, đúng rồi đó, 5432 5432 nè, 5432 127 001 ha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình chỉnh sửa lại những cái file này ha. Thì tùy vô cái IP của cái máy của mình thì mình chỉnh lại cho đúng ha. Dùng vô cái file này. Rồi thì mình thấy là cái backend này đang listen ở cái port 8080 nha. Khi mà con end nó kết nối backend thì nó sẽ gọi cái port này. Rồi còn cái khúc dưới đây là khúc là mình cấu hình kết nối vô cái database ha. Nó cho mình database cài chung, ra chỗ này sẽ là localhost. Đó. Tên database là command ha. Username với password để login vô. Cũng đây command là mình tạo ha. Rồi ok. Rồi hiện tại vô cái database mình nó là không có cái data gì nó hết trơn á. Ra ở đây mình sẽ để là update ha. Tắt ra. Rồi cái nào mấy bạn không đúng thì bạn sửa lại ha. Đây. Rồi bây giờ mình sẽ build nó. Rồi các bạn để ý nè, folder target ha. Bây giờ hiện tại mình show ra nó, hiện tại nó không có cái folder nào tên là target hết đúng không. Thì bây giờ mình sẽ chạy cái lệnh này thì nó sẽ tạo ra cái folder target hết. Rồi sau khi nó build xong thì nó tạo cái folder target, thì cái folder đó là rất là quan trọng ha. Đó, các bạn thấy là nó sẽ tạo ra cái folder target rồi. Thì nếu mà mình chắc chắn cái backend mình đã chạy đúng thì mình có thể xóa những cái file, cái folder còn lại ha, mình chỉ giữ lại target thôi.
Còn ví dụ như mà mình chạy mà chưa đúng, mà mình cần chỉnh sửa lại, ví dụ mình cần chỉnh sửa lại cái file này, thì ví dụ mình chỉnh sửa file này đó. Thì sau khi mình chỉnh sửa xong file này thì mình phải chạy lại cái phần build này ha, cho nó tạo ra lại cái thư mục target mới cho nó đúng. Và bây giờ sau khi mình đã build được cái thư mục target này rồi thì bắt đầu mình chạy nó ha, run nó. Rồi, ok, nó đang chạy đó, đang running nè. Đấy, đang running ở chế độ background nên mình không có can thiệp gì được vô cái terminal này nữa ha. Rồi bây giờ mình sẽ mở cái trình duyệt lên mình kiểm tra. Rồi, cái máy ảo này là 192.168.93.112 bọt 8080. Đó, cái backend lên rồi đó. Rồi, mình thử vô cái product coi mình thấy gì không, mình có thấy JSON trả về không. Đó, mình thấy có JSON trả về đây ha. Thì lúc này mình shift product là mình đang gọi API tới database để nó trả về cái JSON này ha. Thì giờ nó trả về được, có nghĩa là nó backend của mình nó đã kết nối thành công tới database rồi ha. Đó. Rồi bây giờ do dữ liệu của mình hiện tại nó không có gì hết, không có hình ảnh, không có giá tiền hay không có cái gì hết, thì ở đây mình chỉ thấy được cái như thế này thôi. Rồi bây giờ bước tiếp theo của mình là mình phải tạo database, phải tạo data trong database ha. Thì thường team dev họ sẽ tạo xong rồi họ sẽ bắt cúp ra thành cái file SQL, rồi mình có thì mình import vô. Còn ở đây là mình đang làm bài lab, thành ra mình không cần data đầy đủ, mình chỉ cần một bài data để mình test thôi. Thì ở đây mình sẽ tự tạo data, tự import vô ha, tự add vô. Thì cái công cụ để mình quản lý cái API là mình sử dụng cái công cụ Swagger này ha. Rồi mình sẽ vô cái trang web này ha, để mình truy cập vô cái công cụ quản lý đó. Đây, đây là cái công cụ để mình quản lý cái API cho cái dự án e-commerce này của mình ha. Rồi ở đây thì mình thấy có nhiều người chưa có giải thích, nghĩa là chưa có hướng dẫn hoặc nói sơ cho các bạn hiểu về cơ bản về cái này. Thì bản thân mình khi mà mình tìm tòi cái này mình cũng mất khá là nhiều thời gian để mình hiểu được nó ha. Thì đây mình cũng chia sẻ, thì có thể là có cái đúng, có thể là có cái sai, thì mấy bạn cứ chọn lọc trong đó có nào là đúng ha. Thì đây mình sẽ thấy nó sẽ có hai cái phần chính. Nguyên cái phần này gọi là controller ha. Đó, có chữ controller nè, nguyên cái phần này là một phần, với phần này là phần model này là một phần thứ hai ha. Thì cái phần này khi mình bấm vô nè, mình sẽ tìm hiểu phần này trước ha. Đó. Rồi trong phần này khi mình bấm vô mình sẽ thấy có rất nhiều cái ha, như là add to cart nè, category nè, order nè ha, product nè ha, user rồi ha. Thì ví dụ user đi, mình bấm vô rồi mình sẽ thấy ở đây là cái data dạng JSON ha. Đó, dạng key value. Đó, key là gì, value là gì, là cái kiểu dữ liệu là gì. Đó, thì bây giờ kiểu dữ liệu cái key là string ha, là chuỗi ha. Rồi, kiểu dữ liệu của này integer 64 ha, ID nè. Vậy cái model này nó sẽ giúp mình chuyện gì? Thì nó sẽ phản ánh một phần nào đó cho mình hiểu là cái database của mình nó sẽ có những cái table gì, có những cái column gì ha. Vì table thì có thể là nó sẽ không đúng hoàn toàn, vì cái database mình là dạng database có quan hệ, nó sẽ có khóa chính, khóa ngoại, rồi quan hệ bản này với bản kia là một nhiều hay gì đó. Thì ở đây nó không có show được cho mình những cái quan hệ đó. Ở đây mình chỉ thấy được nó phản ánh được là chung chung thôi. Ví dụ như là mình sẽ có một cái table có thể là tên là user chẳng hạn, và trong cái table user thì nó sẽ có những cái cột tên là email, tên là first name, tên là last name, password. Nghĩa là nó chỉ phản ánh, mình có thể dựa vào đây mình đoán được thôi, mình sẽ đoán được cái database mình nó bao gồm những cái gì thôi. Và khi mình khai báo cái mình thêm vô cái dữ liệu cho nó, ví dụ mình thêm vô cái user cho nó, thì những cái trường nào bắt buộc mình phải điền. Ví dụ khi mình thêm tạo mới một user
thì mình phải cung cấp email của user đó, first name, last name và mật khẩu. Còn cái ID này thì thường nó sẽ tự sinh ra, tại vì ID là nó là unit, thành ra thường nó tự sinh ra để nó không giống nhau. Còn nhiều khi mình tự add vô thì nhiều khi mình add trùng cái ID thì nó sẽ bị lỗi đó. Rồi ha, đó, ví dụ như mình sẽ có một cái table, tức là đồ đất chẳng hạn. Trong đồ đất đó có thể nó sẽ có những cái cột như thế này đó, ví dụ như vậy ha. Rồi đại khái là vậy ha, đó là cái đồ này ha. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu về cái controller. Rồi ví dụ bây giờ mình cái data mình đang trắng nè, không có dữ liệu gì hết trơn. Ví dụ bây giờ mình muốn add một cái user vô cái database mình như thế nào, thì để add user thì mình sẽ vô cái user controller. Rồi mình mở ở đây. Rồi ở đây mình sẽ thấy ha, nó sẽ có 3 cái phương thức get, bot và bot ha. Thì nó có ghi cho mình là ví dụ phương thức get ở cái dòng này nó sẽ giúp mình tìm cái user có trong cái database ha. Ví dụ bấm ở đây, mình bấm check out. Rồi ở đây nó sẽ bắt mình nhập cái token của user đó. Vì cái token ở đâu ra? Thì giờ do hiện tại mình không có cái dữ liệu ở trên user ở trên, thì bây giờ mình sẽ tự tạo một cái user và mình sẽ thấy cái hệ thống nó sẽ sinh ra cái token đó cho mình ha. Rồi mình bỏ qua cái bước này đi, tại vì hiện tại mình chưa có gì hết. Rồi cái phần này cái phần này là phần sign in, nghĩa là khi mà trên trang web khi mà một người dùng tạo tài khoản xong, người dùng sẽ dùng tài khoản đó login vô cái trang web thì nó sẽ liên quan tới chỗ này ha, nó sẽ dùng API chỗ này. Rồi ví dụ ở đây để mà mình test được sign in thì mình phải có email và password của user, nhưng mà hiện tại mình không có gì hết thì mình cũng chưa test được ha. Rồi cái method bot này là để đăng ký user mới nè, sign up nè, register nè. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình thử tạo một cái user mới ha vào database của mình bấm vô đó. Rồi mình bấm vô check out. Rồi nó gợi ý cho mình nè là mình example nè, là mình cần phải tạo thông tin, tạo cái value cho 4 cái key này ha. Đó. Và cái value này phải là dạng chuỗi ha. Đó. Rồi các bạn chú ý ở đây nó chữ register D2 đúng không? Thì cái này là cái chỗ này nè, cái controller này nè, nó phải đi theo cái require của cái register D2 này. Rồi vậy cái register này nó nằm ở đâu? Thì nó sẽ nằm trong cái model hồi nãy nha. Bây giờ mình xuống đây mình tìm cái register, đây model nè, không, register D2 đây, nó đây. Đấy, mình bấm vô nó mình coi đó, thì cái register D2 này nó bắt buộc mình phải có key và value của 4 cái này ha, của 4 cái field này đó. Chứ không phải là mình muốn nhập gì đâu mình nhập nha. Rồi bây giờ mình quay lại để mình nhập vô ha. Rồi register nè, mình bấm check out, rồi mình gõ vô email, ví dụ abc@gmail.com. last name mình để lên vô bb, password mình đặt 1234 đi ha, 1234. Rồi ok. Rồi ở đây hai cái mình cần phải nhớ để lát nữa mình test thử nè, là cái email và cái password. Email là abc@gmail.com ha. Rồi mình kéo xuống chút xíu skill này, mình sẽ chạy nó ha để nó nhập cái user này vô database. Giờ mình bấm nè. Rồi các bạn thấy là có hai cái quan trọng ở đây các bạn cần phải để ý, đó là cái code nó chạy về. Nếu mà mình execute xong mà cái code nó chạy về là 200, có nghĩa là thành công, nghĩa là mình sẽ status mình đã add thành công cái user đó vô rồi đó, thì nó sẽ chạy về là 200 đó. Còn nếu nó chạy về cái tên khác, cái code khác là không đúng, ví dụ nó chạy về 201 là gì đó, chạy về 401 là gì đó, chạy về 403 là lỗi gì đó, và như là lỗi forbidden nè, hoặc là 404 là not found, đúng không? Mình phải chú ý coi nó chạy về cái code gì đó. Và cái thứ hai là cái link URL mà nó gọi cái API đó ha, thì đây cái link URL gọi API là switch user switch sign up. Rồi mấy bạn cứ tạm nhớ này đi, một lát nữa khi mà ở bài front end mình sẽ thấy cái này ha. Đó. Rồi ok,
Rồi sau khi mình đã tạo thêm được cái user vô thì giờ mình kiểm tra cái mình thử sign in cái user đó vô hệ thống coi nó được hay không ha. Rồi mình bấm vô cái phần sign in, mình test thử ha. Rồi check out. Rồi email là gì? Email là nãy đó, abc gmail.com 1234. Rồi mình bấm execute ha. Các bạn chú ý cái code nó trả về này. Đó, cái code trả về là 200 là thành công ha. Đó. Rồi nó sẽ trả về cho bạn cái gì nữa, mình lưu ý đây, nó trả về cho bạn cái giá trị của cái token nè. Rồi bây giờ mình tạm thời copy cái token này ra nha, để mình nhớ nha. Copy nó ra, copy nó vô cái notepad đi, lưu đó. Rồi mình quăng đây ha. Rồi user là abc.gmail.com, pass là 1234 ha. Rồi rồi ok. Rồi tiếp theo là mình tạo gì? Xong rồi giờ mình thử mình tạo sản phẩm ha. Rồi ví dụ để tạo sản phẩm thì mình sẽ vô cái phần product controller, rồi bấm vô product controller. Rồi đấy, nó ghi nha, phương thức là post. Giờ tạo sản phẩm là create product nè, mình sẽ bấm vô đây. Đó. Rồi ở đây là những cái giá trị mình cần phải điền vô ha. Thì ở đây mình chưa có cái ID, tại vì cái product này nó sẽ có liên hệ cơ sở quản trị dữ liệu, nó có liên hệ với lại cái category. Thì để tạo cái được product này thì mình phải tạo được cái category trước ha, nó phải có cái ID của category thì mình mới tạo được cái product ha. Đó, hiện tại là mình chưa có cái này, giá trị này mình chưa có. Nếu mà ở đây mình để vô con số thì nó sẽ báo là không có tồn tại ha, tại vì trong cơ sở dữ liệu chưa có cái data nào liên quan tới cái category hết. Vậy đầu tiên mình phải tạo cái category cho nó trước, thành ra mình sẽ đóng lại lên category. Rồi mình sẽ create cái category cho nó ha. Mình bấm vô đây, mình bấm vô check out. Cái chỗ này thì mình copy cho nó nhanh đi. Đây, cái phần này là tạo user nãy nè, bỏ qua. Rồi token trả về xong. Rồi đây mình sẽ tạo cái category cho nó ha. Rồi mình copy này, cái này là dạng hình ảnh nè. Đây mình chỉ với bạn ha, mấy bạn sẽ convert cái này sang dạng chữ lại ha. Bấm vô translate, rồi bấm vô hình ảnh, chuyển qua tiếng Anh đi, dán đó, sao chép bằng bản, sao chép. Rồi bên đây xóa này đi. Rồi đúng chưa, sai gì không? Rồi ví dụ vậy, category name, description, image. Rồi ok, execute. Rồi thành công rồi ha. Rồi đã tạo đó. Ở đây thì đã trả về cái code là 201 ha. Đó. 201 là create đó, ví dụ vậy. Ok ha. Rồi giờ mình tạo thêm một cái category thứ hai đi. Đây mình sửa thành tablet đi, tablet. Rồi description, tablet gì đó, tablet server, ví dụ vậy. Rồi ở đây mình để ý ha, cái dòng này nó sẽ link tới cái trang web này. Thì cái mục tiêu của trang web này là trang web nó sẽ tạo ra cái hình ảnh random để mình làm lab thôi. Mình ví dụ nha, mình copy này, mỗi lần truy cập nó sẽ ra một cái hình khác. Đó, ví dụ giờ mình refresh ra hình khác này, Ctrl F5. Cái đuôi này bị giữ nguyên. Đó, mình bỏ cái đuôi đi, nó sẽ ra hình khác. Mình quét lại, nó sẽ ra hình khác. Nó bị đổi đuôi rồi. Đó, nha. Vậy là mỗi lần gọi tới cái link này nó sẽ ra một cái hình khác để mình add cho để mình làm lab thôi ha. Rồi ok, cho mình không cần quan tâm cái chỗ này, mình giữ luôn cũng được, nó sẽ tự tạo một hình khác cho mình. Rồi đóng skill rồi. Rồi đã xong ha. Cancel. Rồi bây giờ mình thử mình ghét lại coi, mình kiểm tra coi mình đã tạo được chưa ha. Rồi mình vô ghét cái theory nè, bấm vô đó, check out, skill. Rồi đấy, nó trả về nè. Đó,
nó trả về đó, mình đã tạo thành công rồi, thấy không? Tạo được thành công hai cái ID nè, cái thứ nhất, cái ID thứ hai. Đó, ID thứ nhất là nó liên quan tới lại cái name là laptop, ID thứ hai liên quan tới cái name là tablet ha. Đó, rồi khi là mình đã có cái ID rồi thì lúc này mình mới tạo được cái sản phẩm ha. Là cái sản phẩm nó sẽ là con của cái category. Ví dụ đối với category laptop thì con của nó là có laptop hiệu gì, Dell, HP hay gì đó, nó sẽ là con. Đó, nó là quan hệ một nhiều đó. Đó, quan hệ với hai cái table đó là một nhiều ha. Ok ha. Rồi ID 1 2. Rồi ID 1 là laptop, ID 2 là tablet ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo cái sản phẩm. Rồi bây giờ mình sẽ vô sản phẩm nè. Rồi create sản phẩm này ha. Đó, lúc này mình mới tạo được nó nè, bấm share ra không. Đó. Rồi mình copy trong đây cho nó nhanh nha. Rồi tạo thử 3 cái sản phẩm. Đây đây. Dính vô. Rồi ví dụ đó ID 1 này thấy không? Đó ID 1 là thằng này sẽ là con của cái laptop, đúng không? Đó. Đó. Rồi coi như là MacBook đó, ví dụ vậy. Ok. Rồi execute, có nó bỏ lỗi không? Rồi 201 thành công ha. 201 là create. Đó. Rồi tiếp theo mình tạo thử cái thứ hai. Cái thứ hai này cũng là con của cái laptop. Bây giờ laptop này không muốn MacBook thì giờ là giờ mình tạo đại đi ha. HP tạo đại đi cho nó bài lắp nó lại chút xíu HP. Rồi ví dụ vậy. Rồi nó cũng là của laptop ha. 1. Rồi execute. Rồi thành công ha. Rồi bây giờ mình tạo thử cho cái số 2 đi, là cái của tablet. Rồi tablet thì mình có cái gì, sản phẩm của tablet là gì? Ví dụ iPad mini 5 rồi ví dụ iPad Apple iPad mấy inch gì đó, ví dụ 6 inch ví dụ vậy. Rồi execute. Rồi không có lỗi gì. Rồi thêm cái nữa đi. iPad rồi cái gì Nexus đi. Rồi ví dụ vậy. Rồi ví dụ vậy ha. Ok. Rồi thành công ha. Rồi giờ mình thử mình query nó coi, mình lấy nó ra coi có không. Ở đây check out. Rồi thấy không? Bây giờ mình đã bấm execute. Đó, đây mình tạo ra bao nhiêu cái sản phẩm? 4 cái đúng không? 4 cái ứng với mỗi category là một cái, 2 cái chứ. Ví dụ category 1 là mình sẽ có 2 cái nè. Đúng, cái category 2 là mình có 2 cái nè. Thấy ha. Ok, vậy là cái như mình có đó. Rồi mình quay ra lại cái trang web của mình coi, mình cơ lại coi nó có thấy cái giải sinh trả về không ha. 1128080. Đó. Đó mình vô cái product mình thấy này không? Đó, trả về. Đó. Rồi, vậy là coi như cái phần backend và database là mình đã hoàn tất ha. Đó. Rồi coi như là mình đã xong cái phase 2 này. Rồi bây giờ từ đây mình sẽ làm qua cái bài về frontend và cái web server ha. Rồi cái frontend mình sẽ dùng cái dự án của Vue. Đó. Thì đây là cái tổ chức cây thư mục của thằng Vue ha. Thì nó như thế này. Rồi cái này thì bạn có thể tìm hiểu thêm trên mạng ha. Rồi bây giờ mình tiến hành cài cái Node.js ha, trên cái máy frontend ha. Rồi mình sẽ copy cái này. Rồi mình nhớ chuyển qua cái frontend ha. Cái đúng ha, frontend. Rồi dán vô. Rồi ok, rồi mình kiểm tra cái version. Rồi đây là version ha. Ok. Rồi, bây giờ mình tiến hành mình bài lab này mình sẽ dùng user root luôn cho nó lẹ ha. Rồi mình sẽ tiến hành mình download cái support của cái frontend e-commerce về ha. Rồi đã download về thành công ha. Mình vô nó luôn. Rồi này mình sẽ thấy ha.
Rồi mình cũng có thể download cái gói tree này để về mình coi cái shadow case của nó. Đấy là cái shadow case của nó ha. Rồi ở đây mình thấy cái view, cái view ở đây là ý nói là cái trang web mình nó sẽ có 1 2 3 4 5 6, có 6 cái view ha, nghĩa là có 6 cái trang, 6 cái trang chính. Mỗi một trang thì sẽ ứng một chức năng gì đó, ví dụ trang admin, rồi trang về giỏ hàng, trang về category, trang về order, trang về product đó, ví dụ vậy. Rồi mình sẽ có cái component, cái component này là những cái gọi là những cái giao diện mà mình gắn thêm vô những cái trang này. Những cái giao diện nào mình có thể sử dụng lại thì nó sẽ nằm trong component. Ví dụ những cái footer này, header nè, hoặc những cái product gì đó, mình sẽ view được ở bên một cái trang khác, thì cái đó nó sẽ nằm ở trong đây. Ví dụ như hình ảnh là mình có thể sử dụng lại ở những cái view khác nhau, thì nó sẽ là cái component đó. Hoặc là product nè, đó, product là nó sẽ có những cái trang kia nó cũng show được cái hình ảnh giá tiền đó, thì cái product nó sẽ được gọi là cái component để mình có thể tái sử dụng ha. Rồi đại khái là vậy. Rồi bắt đầu mình tiến hành cấu hình ha. Rồi mình sẽ kiểm tra cái file này. Rồi ở đây là mình quan trọng là cái IP này ha. Cái IP là IP của cái backend. Ví dụ như bạn không xài 112 hay là cái IP nào đó thì mình phải đổi lại chỗ này ha, cho nó đúng. Ok. Rồi và cái file thứ hai mình cần kiểm tra cái IP là này. Đấy, cái IP đây của backend luôn ha. Đó, mình phải kiểm tra con số này có đúng không ha. Rồi, đúng rồi thôi. Tại nếu mấy bạn làm theo cái bài lab của mình, đặt IP giống của mình thì là nó đúng ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình build. Thì đây khi mình build xong nó sẽ tạo ra một cái folder mới là node module ha. Để mình xem thử có. Đấy, hiện tại là chưa có cái folder đó ha. Đó. Bây giờ mình tiến hành build thì nó sẽ tạo ra thêm cái module đó cho mình. Build. Rồi sau khi mình build xong mình sẽ chạy hai câu lệnh này để nó sẽ tạo ra một cái folder hoạt động ha. Cái folder này nó giống như cái target bên kia đó. Bên cái backend mình dùng Springboot thì nó sẽ tạo ra cái folder là target. Còn cái view này mình sử dụng Node.js thì nó sẽ tạo ra cái thư mục tức là list ha. Nó là thư mục quan trọng đó. Thư mục này mình sẽ sử dụng đó. Rồi. Rồi, ví dụ mình xem nè ha. Ở đây mình sẽ thấy hai folder mới tạo ha. Một cái là tạo node module khi mình chạy cái lệnh install. Rồi cái thứ hai là cái list ha. Đó là cái mình dùng cái câu lệnh build này ha. Rồi tiếp theo mình sẽ cài cái web server ha. Web server ở đây thì mình sẽ dùng Nginx. Rồi mình sẽ cài đặt nó ha. Rồi cài đặt enable service và start lên ha. Ok. Rồi mình sẽ tiến hành mình xóa cái thư mục default là cái thư mục mà chứa mấy file code đó. Thì mình sẽ copy cái code ở trong cái thư mục list của mình qua cái thư mục default của thằng Nginx ha. Đó. Rồi bây giờ mình cấu hình. Rồi hiện tại đang là trống ha. Rồi, sẽ copy cái này mình quăng vô, copy dán vô. Rồi server mình sẽ chạy port 80. Lại. Rồi do khi mình cài cái Nginx đó thì nó sẽ có một cái file mẫu
nó cũng listen cái port 80 thì nó sẽ đụng cái file cấu hình hồi nãy mình vừa mới tạo ha. Thì trước tiên mình phải xóa đi, mình phải xóa cái default của Exit nó tạo ra khi mình cài, rồi xóa đi. Rồi bên này mình sẽ tạo một cái shop link ha, lấy cái file nãy mình cấu hình đó, rồi đặt shop link, rồi mình kiểm tra coi có lỗi gì không bằng câu lệnh này ha. Rồi nó báo là successful, syntax ok là được ha. Rồi mình tiến hành mình tạc được cái service. Rồi đó, bây giờ coi như là cái front end của mình đã chạy rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ vô trang web, rồi vô trang web 111 ha, port 80 đó. Rồi đó đấy, front end nó đã kết nối xuống back end để lấy dữ liệu lên rồi thấy không. Đó, ở đây mình nãy mình tạo category nè, có hai loại nè, laptop và tablet nè. Đó, ứng với nó thì có cái gì, ví dụ ứng với laptop có MacBook, HP, ứng với tablet có iPad và Asus nữa không. Rồi đó, mình thấy hình không, mỗi lần refresh là nó sẽ tạo cái hình mới, thấy không. Đó là do cái trang web hồi nãy đó. Đó. Rồi ở đây mình sẽ có trang home, product và category. Giờ mình bấm vô category rồi đó, các bạn thấy không. Đó. Vậy cái này đâu ra cái category này đâu ra, là mình quay lại cái front end nè, mình truy. Rồi các bạn để ý cái view đó, sheet category không. Ở đây mình sẽ thấy nè, đó sheet category không. Đó, đây nè. Đó. Ví dụ ở đây mình thử nha, mình sheet product rồi, hay là sheet order có nó là gì không, sheet order đi ha. Order. Rồi tại vì mình trong database mình đâu có tạo data gì liên quan tới order đâu, đúng không. Đó, hoặc là ví dụ sign in, có sign in không, đây mấy bạn nhìn đây ha. Có sign in nè, đó có check out nè, có admin nè. Đó. Đó sign in sign up nè, thấy không, sign in đó, sign up đó. Thì đây mình nhìn đây, mình cái view đó là tương ứng với lại cái số trang của cái trang web của mình, nó nằm trong đây ha. Đó nó sign in sign up này không. Rồi rồi ví dụ mình vô product nè, rồi nó trả về đúng không. Đó. Đó. Rồi 4 cái hình tương ứng cho 4 cái sản phẩm hồi nãy mình tạo ra ha. Rồi coi như là cái phần phase 4 này mình đã làm thành công ha. Rồi các bạn cũng đã thấy là có những cái mà nó vẫn còn lỗi, thì do cái cách gọi API từ front end xuống back end nó không đúng, thành ra nó có lỗi. Thì do mình khi mình tải cái dự án này về mình đã chỉnh sửa rồi, thành ra nó mới trơn tru như vậy. Bây giờ mình thử mình demo một cái lỗi ha cho mọi người thấy. Trong đây mình bài lab này mình cũng có nói nè. Đó ví dụ giờ mình demo cái lỗi ở cái mục sign in đi, vì mình test sign in trước là thành công đã rồi, mình hãy demo ha. Rồi cao sign in. Rồi hồi nãy mình nhớ mình tạo cái này mật khẩu và cái user là email. Rồi cái này mật khẩu là 124 đúng không, 1234 continue. Rồi mình đã sign in rồi đó. Đó có chữ sign out này không, nghĩa là mình đã sign in thành công rồi đó, thì nó mới có chữ sign out ở đây ha. Đó sign out, đó log out thành công ha. Đó là nghĩa là nó gọi cái API ở backend thành công. Ví dụ giờ sign up đăng ký tài khoản đây. Rồi bây giờ def gmail.com tạo đại ha, 1234 rồi mình sẽ inspect mấy bạn coi ha. Đây cái này thấy chưa gì nó báo lỗi này đó không. Đó bây giờ mình bấm create thử coi ha, create account nè, bấm create thử nha. Đó cái này thấy nó báo lỗi không. Đó nó báo lỗi này không. Đó
nó setup nè, lỗi nè, thấy không? Nó gọi cái API lên nè, mà cái backend nó không có trả về được, thấy không? Under file error nè, thấy không? Đó. Đó. Thì cái này nó sẽ liên quan tới cái file siteup.view đó. Thì đây mình nhìn nè, siteup.view đây trong cái cây của mình show ra đó, ở trong cái mục field nè đó. Vậy là cái lỗi đó, nó đang nằm ở front-end ha. Nó không gọi cái API đúng về cái link của hàng backend đó. Ở đây nè, để ý nè, siteup đúng không? Siteup controller nó nằm trong nó nằm ở trong user phần siteup đây siteup đấy. Siteup nó sẽ gọi về đâu? Nó sẽ gọi về suyệt user suyệt siteup đó. Nó gọi về backend 8080 suyệt user suyệt siteup. Mà ở đây đó, các bạn thấy không? Đúng, nó đang gọi về chính nó đang gọi về 111 chứ nó không có gọi về, mà nó truyền cái tham số này cũng không đúng nè, thấy không? Đấy, thì lúc nữa mình sẽ phải sửa cái setup này cho nó đúng ha, thì lúc đó mình mới tạo được user. Rồi đó, thì giờ cái phần mà demo cái lỗi thì mấy bạn có thể dựa vô cái bài lab thì mấy bạn làm ha. Bây giờ mình thử mình sửa cái phần setup này cho mấy bạn coi ha. Đó, thì giờ để sửa cái setup đó thì mình phải chỉnh lại cái file setup.view ở front-end ha. Đó, nó báo nè đó, thì mình sẽ vô cái này rồi, nó nằm trong view đúng không? Giờ mình lại add ra rồi sẽ nằm trong suột. Mình coi cái cây này view và suột ha, src src view đó. Đây có cái setup, đây là setup nè, đây có cái setup đây nè đó, setup đây setup đây ha đó. Rồi bây giờ mình sẽ nó sẽ sửa nó rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tìm ở đâu? Bây giờ mình sẽ là đây, nó sẽ liên quan tới cái gì đó user suyệt siteup, user suyệt siteup, user suyệt siteup. Rồi đây user suyệt siteup đó. Thì cái chỗ mình nó gọi cái API nè, nó đang gọi API nè, đang bị sai chỗ này. Rồi ở đây mình sẽ thấy là thứ nhất là nó thiếu dấu suyệt đây, đúng không? Là suyệt user suyệt siteup đó. Thì ở đây mình sẽ không gọi cái class this này ha, mình bỏ đi. Rồi ok là cái thứ nhất. Cái thứ hai là mình phải thêm cái biến vào rồi mình phải thêm cái biến vào. Thêm cái biến gì đây? Trước tiên mình lưu lại trước đi, mình sẽ coi cái file sign in hồi nãy mình đã thành công ha. Thì mình sẽ dựa vô cái file sign in để mình chỉnh lại cái file setup này ha. Mình sẽ đi sign in rồi mình sẽ cast cái file lên mình coi nội dung. Đây mình sẽ thêm 4 cái này vô, rồi ha, mình mới cần thêm 4 cái này vô thì mới chạy được ha. Rồi ok, mình ghi lại thằng này rồi đó, mình sẽ thêm vô đây vị trí này ha. Ok rồi mình lưu lại. Rồi sau khi lưu lại thì mình cũng phải build và mình cũng phải trả lại ha. Rồi bây giờ mình sẽ xóa cái mục disk này đi để mình tạo lại rồi mình copy mình dán qua bên kia. -rf rồi nó mất thêm một bit ha. Rồi, mình sẽ build, mình sẽ trả lại. Rồi bây giờ mình sẽ vô rồi bây giờ mình rồi setup ha, setup. Rồi
gì đó. 1 2 3 4. Mình khoan nữa, mình phải tạo này để lát mình nhớ mình login lại thử có thành công không chứ. Hãy tạo gì đây? ZXC đi. Rồi bắt buộc 1 2 3 4 luôn ha. Rồi bây giờ mình bấm create. Các bạn xem cái console này ha, xem console này chứ. Rồi thành công này không? Đó hết báo lỗi này đúng không? Đó mình đã thành công. Đó mình đã sửa được cái lỗi đó ha. Đó rồi bây giờ mình thử sign in rồi bằng account đó coi nha. ZXC gmail.com 1 2 3 4. Rồi continue. Rồi thành công các bạn thấy không? Đó backend kết nối ok nè. Đó hiện ngay chữ sao rồi thấy không? Đó như vậy mấy bạn có thấy không? Ngay cả bản thân mình khi mà mình lấy một cái dự án họ làm sẵn ở trên mạng về, mình tự làm lại nhưng mà nó vẫn có cái lỗi kết nối API giữa frontend và backend đúng không? Đó, thì mình phải tốn thời gian để mình tìm hiểu và mình chỉnh lại cái API cho đúng. Đó thì mình chỉ chỉnh cái phần thông số hiện ra cái phần sản phẩm nè, phần category nè, phần sign in là mình đã chỉnh cho nó hoạt động tốt. Mình chừa lại cái phần setup để mình demo cho mấy bạn coi. Đó là ngay cả khi mà mình lấy những cái source có sẵn trên mạng về thì nó đang có lỗi rất nhiều. Đó là lý do tại sao là mình phải lấy về chỉnh lại rồi mình đẩy lên cái GitHub của mình để mình lưu lại, là để mình có cái source để mình làm lab cho mấy bạn xem. Đó rồi đó là mình đã sửa xong ha. Đấy rồi ở trong cái bài lab mình mình sẽ sử dụng một cái lệnh export để tạo ra cái biến môi trường. Thì cái lệnh này để dùng tạm thôi, nếu mà mình reboot lại thì nó sẽ bị mất. Thì mấy bạn mở rộng, mấy bạn tự Google hay tự hỏi ChatGPT coi mình sẽ fix cái lỗi này như thế nào. Ví dụ mình hỏi ChatGPT. Rồi ví dụ mình hỏi ChatGPT biến môi trường tạo bằng lệnh export sẽ mất khi reboot thì fix thế nào. Đó hay chưa? Mở cell mới cũng mất luôn ha. Đó thì nó sẽ chỉ cho mình thêm vào cell config của user. Đó áp dụng cho toàn hệ thống on user thì làm sao? Vậy là mình phải chỉnh sửa cái file environment ở trong tủ etc. Đó phải thêm nó vô. Đó thì nó mới ấy. Đó thấy chưa? Thì cái máy này mấy bạn tự nghiên cứu, các bạn làm thêm ha, để mở rộng cái kiến thức của mình. Rồi cái bài lab của mình đến đây là kết thúc ha. Rồi hy vọng mấy bạn làm theo và sẽ thành công. Đó cái quan trọng là cái bảng điều khiển API này rất là hay ha. Đó, mà mình thấy rất ít người mà hướng dẫn mấy bạn. Đó thì hy vọng là sau cái video này các bạn có một cái kiến thức cơ bản về frontend, backend và API database. Rồi ok, hẹn các bạn video sau ha. Chúc các bạn thành công. Bye bye.